không chín đều giống như những quả khác. Hơi vàng vàng như thế này mới nên cắt nhé. Đây những quả này. Vâng. Còn những quả này thì nó hơi xanh. Vâng. Em đứng ở đấy chờ chị đi, không phải đi theo chị đâu. Chị vặt tí nữa chị mang về. Bà cắt có bao giờ thấy quả chín không? Có quả chín, có quả hơi chín thì rơi ăn hết. Có những cây không có quả nào chín luôn bà nhỉ? Rơi ăn hết. Nãy cháu cắt có một quả vừa sờ vào nó rụng rồi. Không chín rồi. Nó rất chín rồi. Cây này bé mà sai lắm bà ạ. Còn quả chín này. Vâng. Đi chuối á bà à? Nhưng mà bà cắt ở đâu? Bà ơi! Trên đấy hết chưa? Thế cháu chuyển sang kia nhá. Vâng. Đi, mình đi sang kia đi. Đi sang bên kia hái bên kia. Hôm nay không phải đi học à? Không. Hôm nay được nghỉ hả? Đây cầm ba cho chị nhá. Cầm ba cho chị để chị đổ phần xiêm. Đâu, cầm chắc một bên nha.
nhiều nhựa quá. Đây để mua đấy đi, xong chị em mình đi trèo lên trên kia. Đi kéo của chị không được. Đi, lên này đi. Đi, trèo lên đây. Đi sang đây. Vặt cây này. Con sâu sao? Đi, chị em mình đi sang đây cắt. Cái này có nhiều quả lắm. Ở đấy à? Thế chào chị nhá. Cây đấy nhiều phết nhỉ? Quả to đấy. Quả này to thế nhỉ. Mệt không? Em có mệt không? Không á? Đi lên đây đi. Chị ơi, ở đây có 2 quả này. Wow, to phết. Đi, lại đi lên đây đi. Đi vào bên đây. Đây, đi theo đường này cho nó đỡ gấp. Ui, này em nhìn quả này to chưa? Này. To lắm luôn. Bắt được nhiều chưa? Bắt được một tí rồi. Nếu thấy đủ thì cho mang xuống đủ đi. Đây đang được đủ là gì? Rồi mùi á. Ở đây mang cũng được. 9 giờ ba. Em đã ăn không? Không ăn á? Thế chị ăn nhá. Ngọt để bác điểm. Lên đây chơi à? Ui ơi, cẩn thận. Đây. Đây. Đâu, thân em. Đeo cái giấy sang cái đồng chí.
Đi về đây. Đi leo đồi mệt không? Có. Nay lên con phải làm được cái kia mới lên được á. Con xem cua thì con cua chết. Mà trên hôm nay oi mức quá. Vâng. Phía bên kia bà cắt rồi à? Thế bây giờ dọc từ đây xuống rồi phải không? Vâng. Có những cây tuy nhỏ nhưng mà quả nó to nhá bán được. Có những cây thì nó sai nhiều quá. Vâng. Con nọ bá những cây quả bé bá không hái đấy. Thế ạ? Bá bảo nó bé quá. Thế nhà bá lấy được mấy quả về. Con bi bao nhiêu ạ? 7 ý. Bên kia hết chưa bà? Xong cái này là về nè. Vừa động là nó đã thấy rồi. À, hóa ra là những quả hơi chín là mình cạo như là nó hơi vàng vàng này rồi bán nhỉ? Bác ơi, thế cái này buộc là không ấy, liệu của bác phải hết bằng anh không thì phải để nó sang vào đây. Dính miệng vẫn còn đấy, quả to thật đấy. Cứ san cho đầy cái vụ này nhá bà nhá. San cho đầy rồi thì đã là một việc. Đầy. Một phát đấy. Tưởng là bãi. Đây đây. Đấy, được rồi. Cô Đào ơi về chưa? Em Đào về chưa? Xe đây à bà? Bà có chở hết được một chuyến không? Chả biết có mang cái con đi không? Có chỉ. Đồ dồn nào bác hay là? Thế bác cái xem còn cái con, có cái con. Cái gùi của cháu. Chuẩn được ít. Mang cái bao Được bé. nhiều. Mang cái bao bé gọi đi. Cân trường anh. Lấy cái túm kia cho bá. Vâng. Xong rồi tí nữa cháu hộ bá gửi cái gùi kia về nhá. Vâng, thế hai đứa về đi. Về đi bọn mình gùi cái này về. Vâng.
thì bà hai trả hết. Đợt này cũng được nhiều phết đấy bán nhỉ. Bà gửi tiền. Thôi cháu không lấy tiền đâu bà ạ. Này đi hộ bà cả buổi này thì không, cháu không lấy đâu. Cháu không lấy đâu. Cần đi, cháu không lấy, cháu hộ bà rồi. Cháu hộ bà thì thôi thì bà lấy cái quả về cho trẻ. Cái này phải rửa sạch đi xong mới nhỉ bác nhỉ. Rửa sạch ra. Dính quá. Ơi. Thật là ít mang về cho giấm đi ăn. Thôi cháu một mình chắc con này được rồi bác ạ. Đi về ăn ở nhà bà mà. Vâng. Đâu phải đi mua đâu. Ơi, ở đây với bá ăn cơm đi. Thôi cháu về luôn bác. Cháu về làm cái việc nhà nữa. Đây bà ăn cơm mà chả mấy khi. Thôi cháu về đây. Cháu về bác nhá. Vâng nhá. Vâng, cháu về đây ạ. Về nhá. Vâng. Chị ơi, có sữa chua không chị? Ở đây à? Tất đây à? Hỏi này là đi 28 16 đi. Theo người Cỡ 16. Cái này nó 53 15 55 25 7 gì nữa à 2 nữa là 17 gì. 103 nghìn. Em về đây ạ.
cái đã lên mầm cao lắm rồi chín nhỉ. Đó. Cái thì chưa có mầm, có cái nó lên mầm, phải vặt nó đi được. Bây giờ ướt quá chưa dùng được đâu chú nhỉ. Và cũng từ khu rồi. Chú làm đây tí là chú đi làm luôn rồi.
Đấy.